Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những ngày lễ tiệc sắp đến rồi thì thường mình hay suy nghĩ mình sẽ làm những cái món gì. Thì hôm nay Diễm muốn chia sẻ món tráng miệng mango pudding này. Cách làm vô cùng đơn giản và mình có thể làm sẵn tiện lắm, nhất là những ngày có tiệc mình hay bận rộn đó. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món xoài pudding hay là mango pudding này với Diễm nha. Để làm mango pudding thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là xoài. Mình cần ở đây là 200g xoài đã xay nhuyễn. Nếu mà mình ở Na Uy thì mình mua cái hiệu này nha, trong Kiwi hay là Mini đều có. Cái chất lượng thì Diễm thấy rất là ngon, vừa ngọt, thơm và màu cũng đẹp nữa. Còn nếu mà không có thì mình cứ dùng xoài tươi, thì mình lựa xoài chín ngọt là ngon. Để tạo cái độ đặc cho pudding thì mình cần gelatin. Ở đây là 20g. Diễm dùng gelatin lá nha. Cái hiệu này Diễm dùng thì Diễm thấy ngon, và ở Na Uy mình mua ở tiệm nào cũng có, trong siêu thị của Na Uy. Gelatin lá này thì mình phải ngâm cho mềm rồi mình mới cho vào trong cái hỗn hợp pudding. Mình lấy nước thiệt là lạnh nha, lưu ý là nước lạnh. Rồi mình cho từng lá gelatin vào như vậy. Nếu mình cầm nguyên một xấp lá mình cho thì nước nó không thấm, nó không mềm, thì lúc mà mình cho vào nước nóng nó khó tan. Nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình sẽ cho nước vào gelatin bột và mình khuấy cho nó tạo thành một cái hỗn hợp đặc. Sau đó mình mang mình hấp cách thủy cho tan, rồi mình cũng cho vào cái hỗn hợp pudding. Gelatin lá này thì mình để ở đây, mình ngâm trong vòng 5 phút ha. Trong thời gian này thì mình đi nấu 700ml nước. Và Diễm cho vào đây 150g đường. Lượng đường này dưới cái xoài mà Diễm dùng thì Diễm thấy rất là ngon. Còn nếu mà cái vị ngọt của xoài nó chênh lệch, nó khác thì mình có thể tăng hoặc mình giảm đường lại nha. Đó, mình khuấy đều cho đường nó tan và nước nó sôi lên như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Gelatin mình đã ngâm được 5 phút thì bây giờ mình lấy lên, mình vắt cho nó ráo nước rồi mình cho vào trong cái hỗn hợp nước đường. Còn nếu mà gelatin bột thì như Diễm nói đó, mình hấp cách thủy cho nó tan ra, nó trong veo luôn rồi mình cho vào. Mình dùng cái phới lòng đó, mình nhẹ nhàng mình khuấy cho gelatin nó tan ha. Nhanh tan lắm, vừa cho vào là mình thấy đã tan rồi. Rồi mình lấy 200g xoài mình đã xay nhuyễn đó, mình cho vào chung luôn. Mình khuấy thiệt là đều ha. Khi mà xoài nó đã đều với lại cái nước đường rồi thì mình cho thêm sữa tươi vào. Mình cần ở đây là 200g sữa tươi hay là 200ml. Và sữa tươi này là sữa tươi không đường và chưa có tách béo. Mình khuấy cho sữa tươi nó hòa đều với lại cái hỗn hợp xoài và nước đường. Sau đó mình sẽ cho thêm vào đây 250g kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi, mình có thể thay bằng whipping cream hoặc là mình có thể thay bằng kem béo thực vật cũng được. Mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều với nhau, rồi mình mang mình chia vào khuôn. Vậy là mình đã làm xong cái pudding rồi, rất là nhanh và dễ luôn. Tùy mình thích ăn cái phần nó nhỏ hay nó lớn Diễm thì Diễm cho vào từng cái chén nhỏ như vậy. Cái chén này thì Diễm mua ở IKEA nha. Với cái công thức này thì mình sẽ làm được 25 chén như vậy. Sau khi cho cái mango pudding này vào trong khuôn rồi thì mình sẽ mang mình cất vào trong tủ lạnh khoảng 4 tiếng thì cái pudding nó sẽ đông lại. Cái công thức này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm là công thức kinh doanh của nhà hàng. Vì vậy khi nhà hàng làm thì sẽ có cách làm khác hơn tí xíu, thì bây giờ Diễm sẽ chia sẻ cái cách làm của nhà hàng. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp mình cho vào đây 350ml nước. Mình cho 1/2 cái lượng nước thôi, để tí xíu nữa 1/2 còn lại mình cho vô sau. Lượng đường thì mình cũng cho 150g. Rồi mình bật bếp lên và mình nấu cho đường tan, đồng thời cái hỗn hợp này nó cũng sôi lên. Khi mà hỗn hợp nước đường sôi thì mình nhắc khỏi bếp và mình cũng ngâm 20g gelatin lá đó cho nó mềm trong 5 phút, rồi mình cho vào cái hỗn hợp nước đường này. Sau đó mình sẽ cân ra 200g xoài xay nhuyễn đó, mình cho vào. Theo công thức gốc thì chỉ dùng 100g thôi, nhưng mà Diễm thích cái vị xoài nó đậm nên Diễm cho 200g. Công thức kinh doanh của nhà hàng thì cho thêm màu và hương liệu vào, hương xoài thì nó sẽ thơm. Rồi mình cũng cho 200g sữa tươi vào nè, và 250g kem tươi vào. Mình khuấy cho thiệt là đều ha.
Khi mà hỗn hợp nó đã đều hẳn rồi thì mình sẽ lấy ra 350g nước đá, mình đập cho nó nhuyễn chút, rồi mình cho từ từ vào trong cái hỗn hợp pudding. Đó, mình cho nước đá vào và mình khuấy. Khi mà mình khuấy cái nước đá nó tan thì cái hỗn hợp pudding này nó cũng sẽ sệt lại. Dưới cái cách làm này thì Diễm thấy cái kết cấu của cái pudding nó sẽ mềm và nó xốp. Cái này là tùy mình thích ha. Còn nếu mà mình làm như cái cách đầu tiên thì nó sẽ mềm và nó mịn hơn. Đó, sau khi mà nước đá nó tan hoàn toàn rồi thì mình cũng chia ra từng cái ly. Cái ly này thì nó có dung tích là 200ml, vì vậy mình làm được khoảng 12 ly à. Và ly này thì Diễm cũng mua ở IKEA luôn. Nếu mà nhiệt độ nhà mình mát thì mình để ở đây chừng 60 phút là cái pudding này nó sẽ đông lại. Còn nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì mình mang mình cất vào trong tủ lạnh khoảng chừng 30 phút là pudding nó sẽ đông. Pudding này Diễm đã để trong tủ lạnh được 4 tiếng nè. Để Diễm quay gần cho mình xem. Mình thấy lúc mà mình chế vào trong cái chén nhỏ nó có bọt, nhưng mà khi mà đặt lại thì mình thấy nó sẽ mịn như vậy. Nó mịn, nó mềm lắm luôn. Còn đây là pudding mà Diễm dùng cái phương pháp là mình cho nước đá và mình khuấy, và Diễm để trong tủ lạnh được 1 tiếng nè. Như mình thấy ở đây, cái mặt nó không có được mịn ha, và nó mềm. Đó, mình lắc mình thấy nó rung luôn á. Để Diễm múc ra cho mình xem cái kết cấu bên trong. Nó không có mịn ha, mình ăn mình có cảm giác giống như là nó mềm, nó tan và nó hơi xốp. Đó. Trong khi mà cái pudding mà mình không có dùng cái nước đá đấy thì nó sẽ mềm nhưng mà nó mịn hơn nhiều. Cái này là tùy mình thích ha. Nếu mà mình có tiệm kinh doanh thì mình làm cái kiểu trộn nước đá vào thì pudding nó nhanh đặc hơn, mình làm thời gian rút ngắn hơn. Khi ăn thì mình sẽ lấy xoài xay nhuyễn đó, mình cho lên trên như vậy. Tiếp theo mình sẽ lấy xoài, mình cắt thành từng cái hạt lựu nhỏ. Xoài thì mình nên dùng cái xoài ngọt ha. Và hơi cứng chút thì mình cho lên ăn trúng miếng xoài, nó giòn giòn mà nó có cái vị ngọt rất là ngon. Và để cho đẹp hơn thì mình có thể trang trí thêm cái lá bạc hà lên như vậy. Vậy là mình đã làm xong món mango pudding rồi. Cái này Diễm thấy mình làm cho tiệc rất là tiện, tại vì mình có thể làm từ tối hôm trước đó. Hôm sau khi mà ăn tráng miệng thì mình cứ lấy ra mình trang trí thôi. Pudding này thì mình làm mình ăn trong 24 tiếng theo công thức này thì sẽ mềm ngon. Nếu mà mình muốn làm để 2-3 ngày thì Diễm thấy mình nên giảm gelatin lại, cái pudding nó sẽ mềm hơn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được pudding thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.